Hello 500 anh em, hôm nay tôi làm video này để giải thích về một vài video của tôi bị lỗi âm thanh, vài đoạn, đây là một số video của tôi bị lỗi âm thanh. Thực tế là khi mới đăng lên YouTube thì chúng có bị như vậy. Tôi đã tắt tiếng video vì lý do bản quyền âm nhạc. Yên tâm vì lỗi đó chỉ xảy ra khi tôi mới làm YouTube nên có để ý về vấn đề bản quyền âm nhạc. Còn bây giờ yên tâm vì em kê đã biết cách né nó ra. Mong thông cảm và bỏ qua cho tôi. Một thăng.